Người nào bị trĩ nội, trĩ ngoại, trĩ lâu năm thì hãy xem video này và các bạn thử áp dụng cái cách này xem như thế nào nhé. Thì trong cái công thức này thì chúng ta cần đến đinh hương. Thì đây là đinh hương mà chưa xay, và đây là đinh hương tôi đã xay sẵn rồi. Thì chúng ta sẽ dùng đinh hương xay sẵn rồi nhé các bạn nhé. Chúng ta cần một cái bát sạch. Chúng ta cần đến 2 thìa đinh hương. Tiếp theo chúng ta cần đến tỏi 2 nhánh. Chúng ta bóc bỏ vỏ tỏi. Tiếp theo chúng ta mài nhỏ tỏi nhé các bạn. Chúng ta đã có tỏi bào nhỏ. Chúng ta cần một chút bột nghệ, nửa muỗng bột nghệ. Chúng ta thêm một thìa mật ong. Sau đó trộn đều. Chúng ta đã có hỗn hợp này. Và bây giờ cách sử dụng. Các bạn hãy rửa sạch phần bị trĩ. Sau đó các bạn đắp hỗn hợp này lên. Các bạn đắp hỗn hợp này lên. Các bạn đắp hỗn hợp lên như vậy. Và các bạn hãy để yên trong 30 phút. Các bạn hãy dùng tay để ấn cái hỗn hợp này vào. Đó. Phần còn lại các bạn hãy bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh. Các bạn hãy đắp như vậy. Đắp hỗn hợp này vào mũi trĩ 30 phút. Một ngày các bạn hãy làm 2 lần cho đến 3 lần. Và các bạn để từ 20 đến 30 phút. Một ngày các bạn thực hiện áp dụng cái công thức này là 2 lần cho đến 3 lần một ngày. Và các bạn làm liên tục như vậy từ 5 ngày đến 7 ngày. Và đến thậm chí là nếu mà ai bị lặng là đến 10 ngày là cái búi trĩ của chúng ta sẽ khỏi và co lại.